chào tất cả mọi người đã quay lại với Trúc Kim Channel. Hôm nay mình sẽ làm một cái video về trải nghiệm slime shop mà hồi đó giờ mình mong ước bớt slime shop như thế nào. Và đây là cái thành phần chính trong đây nè. Thì cái video này mình không có bỏ mình không có kem cỡ đâu nên mình không có bỏ vô cho nó bông shop á. Nên mình sẽ sử dụng kem đánh răng nè, đồ đựng nè, đồ đựng nè, đồ khuấy nè, dung dịch rửa miệng và keo sữa. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu coi. Let's go. Bây giờ mình sẽ đổ này vô. Keo sữa còn. Nãy mình mới đi party và mua được keo sữa mới. Tại vì còn keo sữa cũ nên mình sẽ lấy luôn. Các bạn hãy ủng hộ mình, nhấn like, share, subscribe và để ủng hộ kênh của mình về thành viên mới, nhiều bạn mới, để chúng ta cùng trò chuyện trên Facebook, Messenger, tạo nhóm chung nha. Đây là keo sữa, cái mùi không phải mùi sữa. Giờ mình sẽ xảo qua cái khúc này để không có mất thời gian của các bạn nha. Và mình đã sử dụng cái keo sữa mới, còn cái keo sữa cũ này mình sẽ tối nay mình sẽ vớt hết ra luôn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cho nước vào. Tại vì hồi nãy mình ngưng á, mình đi lấy cái keo sữa này. Đây luôn. Mình dính ra dung dịch cho miệng. Mình sẽ trộn với nước. Cái gì nó đặc lại nè các bạn. Cái gì nó đặc lại luôn. Ngoại lên nha. Hiện tại bây giờ đã chiều rồi. Oh my god, văng. Tại vì ở ngoài đây còn có cái đèn này để phụ. Giống như hơi bị lỏng vậy đó. Còn ở trong nhà gắt hình như hơi bị lỏng quá thì phải. Mà mình làm càng lỏng càng tốt mà các bạn. Thì mình thấy trong YouTube nó làm như vậy á, các bạn làm như vậy á, có mấy bạn kia trong máy tính có những cái clip kia nữa. Mình sẽ cho bây giờ nước vào khuấy đều. Thôi mình sẽ nhào bằng tay nha. Tại vì á, có lúc á, mình nản á, mình cho vì nhà mình đã sửa điện nên mở nhạc lên, mở nhạc xuống rồi. Cái là đó. Chưa có thành công. Xuống. Trời. Nhà nói lao hả qua cái oh my god. ở đó phát đang ở đó. Cái cầu nha. Bây giờ mình sẽ sửa tay để mình Vô hay vậy? Nếu người ta muốn vô thì cũng phải lộn đó.
dịch cho em, giùm em ơi. Cho dung dịch vô giùm em. Cho vô. Vô đây nào, cho tay em. Được rồi thôi. Em làm dẻo để cho vô nó vừa. Giọt nước. Vô đó hả? Thì em làm muốn với dẻo hơn nên mới nhồi á. Muốn làm cứng là khỏi nhồi. Hồi nãy nó dính tay mình rắc rối lắm luôn á các bạn. Mình sợ nó không thành ai về. Anh mình để trợ giúp mình. Nếu như mà nó không có dẻo thì mình sẽ bỏ cho nó ra tim. Anh mình bên kênh YouTube Channel á, các bạn nhớ đăng ký với cho anh mình luôn nha. Ui da. Nó bị cứng. Cho quá lố dung dịch trên miệng luôn rồi. Nó hơi bị cứng. Nhét cái này xả nó không? Quần cái gì đó? Quần à, nhét là cho nó đừng có vô nó ẻ. Cho em bị ồn ào một tí xíu nha. Nó đâu nè. Thú thằng con nó buông lại, mẹ con nó đáp dành ra là nó nổi. Nó bó tay rồi, lên đi con khác. Thế hồi mình sẽ và chơi slam thử cho các bạn coi. Là ở cạnh bên những xa xa xôi, ngày cảm giác trong tim cứ thế phải đi. Mình sẽ chưa có đặt lại. Mình sẽ cho nó đặt lại nào. Cho quá nhiều nước. Nhưng mình thấy các bạn làm như thế, làm nó lỏng lỏng một tí xíu, chảy một tí xíu và cho vô xốp nó sẽ vừa. Rồi về. Ui. Cho mình dừng đây tí xíu, mình sẽ chữa lại slime nha các bạn. Các bạn ơi, mình đã chữa lại slime này nha. Khá là bóng và kêu tiếng rất là lớn và kéo cũng rất là đã luôn. Nhưng mà nên bỏ thêm một ít kem đánh răng lô súp vào. Mình làm cho nó chảy bỏ vô cho nó vừa. Vậy nào. Rồi nghe tiếng nha các bạn. Bàn này hơi bị trơn đó, nên không có bị dính ở dưới. Sẽ bỏ một ít sốt. Ủa lô giúp chứ lột sốt. Cái nào này có màu xanh mình sợ bỏ vô cái nó lẫn màu xanh luôn.
Sợ quá các bạn ơi, nó có màu xanh rất là đậm luôn á. Hy vọng bỏ vô nó sẽ không có được không có phải là màu xanh, nhưng mà cái xốp cũng là màu xanh mà các bạn. Giờ nó chảy nè. Giờ mình sẽ bỏ xốp vô, nó sẽ vừa. Nhưng mà hơi bị chảy quá để nha. Bỏ thêm dung dịch cho miệng, bỏ hơi bị nhiều. Ồ, cái video này mất thời gian dữ. Cái gì hành trình làm slime shop vậy đó. Sợ đếm đồ quá. Ôi ôi, đụng cái máy quay luôn. Mỏi tay quá. Mình đã chữa xong hết rồi, tự nhiên bà đặt bỏ vô đây. Bây giờ mình sẽ bỏ xốp vô nha. Nó là bị nhẹ, tại vì mình quay ở ngoài. Sẽ đổ vô đây. Rất là nhẹ, mình sợ nó bay các bạn. Nhẹ dữ lắm luôn á. Giờ mình sẽ buộc cái này lại. Rồi bây giờ mình sẽ bỏ từ từ. Tại sao bỏ mà thấy rồi các bạn. Tại có thấy nó có cái cây bông gì mà Rồi. tím mà cái bông đó. Hình như có gió. Wow, đã dữ rồi các bạn. Wow, đã dữ. Bỏ phải nhiều vô mới được. Không biết cho từ từ nó có bị rớt ra không. Nhưng mà cảm thấy phê đó. Đã quá. Đã lắm luôn. Mới đầu á mình tính là cho gọi là cho kia vô. Tuyệt vời ở mặt trời. Tuyệt vời ở mặt trời, tuyệt vời ở mặt trời. Đẹp quá đó các bạn ơi. Bây giờ mình hít slime shop rồi đó nha. Mình chỉ lấy 1/25 của cái bịch thôi à. Mà nó được một cục đã ghê chưa. Bò lúc con cho lúc nó nóng hổi thôi. Biết rồi. Đây. Đó, các bạn đang nhớ thử nha. Các bạn mình chưa bao giờ chơi slime này nè. Hãy thử nha. Đã lắm luôn á. Cái hạt nó không có to như mình nghĩ, nhưng mà cái màu nó bị lẫn vào cái cục slime rồi. Có
số các bạn mà slime nổi tiếng á thì bán loại slime mà không có bị lẫn màu vô slime cái shop. Em sẽ bỏ thêm đây cái bánh gì các bạn. Sao slime nó dính tay hoài ta, ý làm cho nó chạy chạy qua cho slime cho nó vừa, nó không bị cứng hay gì nó vẫn dính tay. Nhưng mà thành công mỹ mãn. Tại vì có shop nên nó sẽ không kêu lớn, nhưng mà nó rất là đẹp. Lần đầu làm slime. Còn video của mình đến đây là kết thúc. Còn video của mình làm slime shop đến đây là kết thúc. Bạn nào mà thích thì hãy cho mình một like. Đừng quên subscribe, đăng ký cho kênh mình và share để chia sẻ cái video này cho nhiều bạn xem nha. Bye bye và hẹn gặp lại. Chúc Kim Channel. Bye bye, love you.